Tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về một dòng pin mới về của chúng tôi là Makita BL1021 cho các bạn nha. Pin này là pin 10V, 10.8V nha các bạn, chính xác là 10.8V, 2A nha các bạn nha. Đây, chúng ta sẽ coi bên ngoài hộp nó sẽ có gì đó, rất là đẹp, rất là bắt mắt nha các bạn, Made in China nha các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ khui bên trong của cái hộp này nó sẽ có cái gì nhé các bạn. Đấy, chúng ta sẽ khui bên trong. Thì bên trong nó thì nó sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng các bạn nha. Có một sách hướng dẫn sử dụng, thì hướng dẫn sử dụng này thì đọc cho vui vậy thôi, chứ nó cũng chỉ có là cục pin thôi, chống mưa rồi chống nước thôi các bạn nha. Rồi cục pin thành phần của chúng ta đó là cục pin, nó rất là dễ. Pin này pin 2 cell nha các bạn nha. Đó, Makita, các bạn có thể nhìn thấy được. Đó, đây cũng có kiểm tra lượng pin nha các bạn, bấm một cái các bạn sẽ thấy được pin này đang ở chế độ ngủ đông nha các bạn. Thì khi nào các bạn về các bạn sẽ nhớ sạc 3 lần đầu tiên 8 tiếng đồng hồ nha các bạn. Lithium 2.0A Makita. Bây giờ chúng tôi sẽ mở ra coi có cái gì trong nhỉ. Rồi bên trong của nó sẽ có pin, nó sẽ gắn vào máy. Đây là những cái ngàm để chúng ta gắn pin, và đây là những cái ngàm để chúng ta sạc điện nha các bạn nha. Đó, vậy thôi, cục pin này nó là như vậy. Rồi cục pin này thì nó sẽ có hai cục sạc, nó là cục sạc nhanh và cục sạc chậm. Sạc nhanh là 30 phút và sạc chậm là 70 phút. Tùy theo tính chất của công việc của các bạn mà các bạn nên mua cục sạc cho phù hợp với của mình nha các bạn nha. Các bạn lưu ý là nếu chúng ta sạc nhanh thì máy nó sẽ pin nó rất sẽ nhanh hỏng, và chúng ta sạc chậm thì pin nó rất là lâu hỏng nha các bạn. Thì cái nào cũng vậy thôi, các bạn mặc là con người, các bạn vác nhiều thì chắc chắn nó sẽ nhanh mỏi nha các bạn ha. Rồi, tôi là Tâm đến từ website hamarket.vn. Tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng pin của Makita. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe cho kênh của tôi, giúp tôi làm một số hàng chính hãng của các bạn, để các bạn có thể mua một số hàng chính hãng mà giá trị các bạn bỏ ra tương xứng với đồng tiền của các bạn. Rồi các bạn yêu thích tôi có thể nhấn thêm video nữa nha các bạn. Các bạn sẽ nhận được một số video mới nhất. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn.